Kính thưa quý khán thính giả, tôi là Vinh, điều hợp chương trình Vietface của chúng ta. Hôm nay chúng tôi mời được một quý quan khách là ông trưởng ty cảnh sát của thành phố Westminster, Police Chief Ralph Ornelas. Chúng tôi sẽ đặt một số những vấn đề về ty cảnh sát cũng như về công lực và những công việc của ông trưởng ty cảnh sát Police Chief Ornelas. Xin quý vị chào đón ông Ralph Ornelas. Chief, we're very happy to have you here today. I've talked to you quite extensively before the program and got to know you pretty well. And we're happy that you're coming on board as our new chief in Westminster. And I'd like to introduce you to our community. Well, thank you, Joe. It's an honor to be here today to speak to you and the community. It's a great forum to be able to share some of my beliefs and some of the things that we're doing for the city of Westminster. Vâng, thưa quý vị, như quý vị ở lâu đời tại thành phố Westminster biết rằng khu vực Little Sài Gòn chúng ta có nhiều nhu cầu rất là đặc biệt đối với cảnh sát. Và trước đây chúng ta đã có những vị cảnh sát trưởng như là ông Andrew Hall, ông Chief Wallace, ông Chief Baker và bây giờ là Chief Ornelas. Lots of long-term residents in Little Saigon have been familiar with our former police chiefs. And now we have you. So could you tell us a little bit about your background and what are some of the similarities as well as differences that you bring to your job? Well, thank you for this opportunity to tell a little bit about myself. I grew up in Brooklyn, New York. I don't know if you want me to stop. Yeah, keep going. Grew up in Brooklyn, New York, and then in 1979, after I graduated college, I moved to Los Angeles to join the Los Angeles County Sheriff's Department. I worked 36 and a half years with the Los Angeles County Sheriff's Department, and I worked my way up from deputy sheriff to commander. Vâng, thưa quý vị, ông Ralph Ornelas trước đây là thuộc thành phố Brooklyn, New York, nơi ông sinh trưởng và lớn lên, và ông đã dời về California làm việc cho ty cảnh sát của Los Angeles trong 36 năm rưỡi vừa qua, bắt đầu từ là một viên cảnh sát và sau đó lên tới chức vụ tư lệnh Commander, và sau này ông đã chuyển về Westminster để làm trưởng ty cảnh sát của chúng ta. And how were you recruited into your position presently? Presently, I saw a announcement, and I spoke to my wife because I did 36 and a half years, like I stated, with the Sheriff's Department. I said to my wife, Susan, I said, I believe I still have something else left in me, fire in the belly, that I could still do this job. And she gave me her blessings, and which I needed, and I competed. And it was 29 people, and wow. I was selected. Field. Thưa quý vị, ông đã nộp đơn vào để xin cái công việc trưởng ty cảnh sát Westminster khi thấy có những thông báo, và ông đã về tham luận với bà xã của ông. Và Susan nói rằng sau 36 năm phục vụ thì ông vẫn có những cái tinh thần năng nổ để làm việc, thì muốn nộp đơn vào thì bà ấy đồng ý, và ông đã tranh với 29 các ứng cử viên khác để mà được cái chức vụ trưởng ty cảnh sát. Can you tell us what kind of grilling you got by the council? It's obviously not an elected position, so it's a hired or appointed. And what kind of questions did they ask, and what in your background that qualifies you for this job? Joe, I think what qualified me and being different from the other chiefs was the fact that I did a lot of work out of the country with the FBI. I worked in London with the Metropolitan Police in London on gangs. I worked in El Salvador in Central America for 8 years on and off. I worked in Mexico on different initiatives to help with the FBI and the United States government. So I believe I brought a little different depth of experience internationally and nationally compared to the other chiefs that we hear. And they're all great guys, great men. But I think my difference was that my overall more global exposure to a lot of different governments, cultures, which I believe is my strength. That's why I think I get along with the Vietnamese people, because I try to understand the culture.
Thưa quý vị, chúng tôi hỏi về những cái kinh nghiệm và trong lý lịch của ông làm thế nào để Hội đồng thành phố Westminster đã tuyển cử ông vào chức vụ cảnh sát trưởng. Thì kinh nghiệm ông làm việc với FBI, như quý vị biết, đó là cơ quan an ninh của Federal Bureau of Investigation, và họ cũng có những cái công tác, và ông đã từng làm việc ở các nước khác, nước ngoài như London, ở Mexico, ở El Salvador. Ông làm việc 8 năm, và qua những kinh nghiệm đó ông quen biết về những cái cung cách làm việc với những người đa văn hóa, cũng như trong những xã hội khác với xã hội Mỹ, cũng như các chính quyền, và đó làm cho ông có một cái nhìn tinh tế về các văn hóa, các xã hội khác. Và khi ông đến Liêu Sài Gòn thì ông có rất nhiều thiện cảm với người Việt Nam chúng ta, và lúc nào cũng học hỏi để thích nghi với những cái văn hóa và những cái nếp sống đặc biệt của người Liêu Sài Gòn chúng ta. That's great. We really need somebody with your background. And how does that reflect on your staff when you're in the position of as a commander, as a police chief? Do you have cultural awareness classes? Do you insist on your officers being responsive to multicultures? Even have you hiring bilingual and retaining bilingual staff as your officers? Yes, and Joe, first of all, one of the things I'm working on right now is ethics training for my staff. I think it's so critical to make sure the young staff and all the staff, sworn and non-sworn, understands Ralph Ornelas' expectations. Cultural diversity training, they had it in the past, we're going to do it again in the near future. But one of the things I speak on all the time when I swear new officers in, or I speak department-wide meetings, I talk about respect for each other, respect for the community, being professional, ensuring that we provide the highest level of service to the community with that respect. Vâng, thưa quý vị, chúng tôi hỏi về những cái kinh nghiệm và những cái giá trị của ông khi ông là trong tư cách cảnh sát trưởng, thì ông đòi hỏi các viên chức, các cảnh sát dưới quyền của ông phải có những kinh nghiệm và những cái hành xử một cách đạo đức, phải được huấn luyện qua những cái lớp cultural diversity như trước đây đã có và sẽ tiếp tục. Đồng thời ông căn dặn các viên chức, các cảnh sát viên phải tôn trọng nhau, cũng như tôn trọng cộng đồng, tôn trọng những cư dân mình phục vụ, và phải hành xử một cách chuyên nghiệp với cái tinh thần phục vụ. Thì đó là cái mà ông truyền đạt cho những viên chức cảnh sát, và trước khi họ tuyên thệ được làm cảnh sát và làm việc với ông thì họ phải có những cái giá trị đạo đức như ông đã mới vừa đưa ra. Thank you very much for that. How many officers do we have presently in Westminster? We have 80 officers right now. Vâng, hiện nay thì thành phố Westminster có 80 viên cảnh sát. And do you feel that the city is understaffed as far as policing? You know, Joe, every chief's always going to feel understaffed, so I have to say yes, I feel we were understaffed. But the council has been gracious to give us a budget up to 91. So that's our goal, working toward that. Vâng, thưa quý vị, 80 cảnh sát trong thành phố, nhưng mà quý vị biết thành phố Westminster lúc nào cũng đang phát triển và cư dân càng đông đúc, thì thành phố đã duyệt để mà có ngân sách tăng thêm từ 80 có thể lên tới 90, 91 viên cảnh sát để phục vụ tốt hơn cho thành phố. What is the budget as it stands, and how much of that goes to officers and how much of that to other expenses? Right now we're at about $27 million budget for the police department. 13.5 million going towards salaries and benefits, and the other about 13 million is for expenses, training, things that we have to purchase to keep the department up to date in technology. If I may, Joe, just for a second. Yes, please. Right now we're testing out a pilot project on the body-worn cameras. Mm-hmm. I have to get a report to the city council by the end of this month, and so far the officers are very impressed with it, and I think we have to keep up with technology. Vâng, thưa quý vị, chúng tôi hỏi về ngân sách của ty cảnh sát thành phố Westminster thì năm nay là 27 triệu và phần nữa khoảng 13,5 triệu là cho các viên chức cảnh sát, cũng như là những cái quyền lợi của các cảnh sát viên.
và một nửa là cho những chi phí khác như là cơ sở, những cái vật dụng cảnh sát cụ, chẳng hạn như là hiện nay thì đang có một cái phong trào để mà các viên cảnh sát đó đeo cái gọi là body camera, đó là những cái máy video quay phim trên người cảnh sát. Thì đó là một cái phát triển mới mà ty cảnh sát con sẽ phải báo cáo lại với hội đồng thành phố xem thử cái thực hiện được cái nhu cầu mới này hay không, tức là đeo body camera cho các viên cảnh sát. Thì đang trong cái giai đoạn điều nghiên xem thử những cái dụng cụ mới này có hữu hiệu và có thể sử dụng trong thành phố Westminster hay không. What's your feeling on body cam? I believe it's a necessity in this day and age. I believe I would be remiss as a chief of police not to advocate for that. The litigious society we're in, I believe that these body-worn cameras are important to demonstrate the perspective of a police officer's potential engagement with a citizen. Thưa quý vị, tôi hỏi ông cảnh sát trưởng về cái quan điểm của ông về những cái máy quay video trên người cảnh sát đó, thì ông nghĩ rằng cần thiết, nhất là trong cái xã hội rất là thưa kiện, rất là thưa kiện mà chúng ta đang sống, cần có những bằng chứng vân vân. Chúng tôi sẽ hỏi thêm về những cái nhu cầu đặc biệt của thành phố Westminster cũng như vùng Little Sài Gòn nói chung. How does that, let's say the body cam or other functions would impact either the crime rate or the ability to solve crime? Does it provide more evidence? And how is our crime rate in the city? And what are our solving techniques, and how successful have we been in prosecuting crimes? Well, let's go back about the body-worn camera's assistance. You know, the body-worn camera is assisting us in capturing, a potential incident out in the street, but also it's a risk management issue too. Risk management in the sense of demonstrating the things our officers are doing correct. And if they do something incorrect, well, it'll show that too. And I have a responsibility as a chief of police to address that. Crime rate. It could capture things on the camera, but let's speak directly to this crime rate or solving crimes. Last year we had 5 murders, which was the most since 1998. We solved all 5 of those. We have 3 right now this year. One is still, we're working on it. From February, and we have 2 in the last 24 hours, which we're still working on too. We're in the preliminary stages of investigating that. Vâng, thưa quý vị, về vấn đề những cái máy quay hình trên người cảnh sát body cam đó, thì ông rất là ủng hộ vì cần thiết thu hình để có bằng chứng, cũng như là để kiểm duyệt, để là xem từ các cảnh sát viên có thi hành nhiệm vụ đứng đắn hay không, thì phải có những cái bằng chứng và những cái ảnh hình như vậy thì mới kiểm duyệt coi và có thể tránh được những cái sự sai quấy trong cái việc hành nghề. Đồng thời ông cũng nghĩ rằng nó cũng giúp trong cái việc giải quyết một số những vấn đề phạm pháp, những tội ác. Riêng tại Westminster trong năm rồi có tới 5 vụ sát nhân, và cả 5 vụ đều được điều tra và đã được bắt được những thủ phạm. Cũng như năm nay thì cũng đã có 3 vụ sát nhân, 1 vụ hồi đầu năm và 2 vụ vừa rồi trong vòng 24 tiếng đồng hồ vừa qua còn đang điều tra. Thì đó là những cái vấn đề rất là quan trọng trong thành phố, và dĩ nhiên cảnh sát trưởng phải có trách nhiệm để mà xem xét về tất cả những bằng chứng cũng như là truy tố và bắt được những thủ phạm. So, can I go ask ahead, something, please, if you don't mind? I'd like to go back to something. I want to make sure that the community has confidence in my staff in investigating crimes. And the reason I state this is because being a new chief with fresh eyes and worked around a lot of investigations of homicides, I want the public to know from my lips to their ears how impressed I am with the small department we have, how well and outstanding investigations my staff does conduct. And I'm very critical, but I'm very impressed. And the last year and a half, even last night, the manner that patrol and the detectives work collaboratively to solve these crimes, I'm very impressed. Vâng, thưa quý vị,
Ông cảnh sát trưởng Ralph Ornelas nói rằng tuy ông mới về ty cảnh sát đây 2 năm thì ông cũng đã làm việc và rất là hài lòng với những các cảnh sát viên cũng như điều tra viên trong vụ việc thi hành nhiệm vụ cũng như là điều tra những cái tội ác đã xảy ra, nhất là những vụ sát nhân. Đã 5 lần trong năm ngoái đều bắt được cả năm những thủ phạm, và năm nay 3 lần thì cũng rất là cần thiết để điều tra kỹ lưỡng, và ông muốn cho công chúng có sự tin tưởng ở ty cảnh sát Westminster cũng như ở cá nhân ông và các ban điều tra cũng như cảnh sát khi thi hành nhiệm vụ đi đến một cái hiện trường, thu nhập bằng chứng và truy tố tội phạm. Thì đó là những cái điều mà ông muốn chúng ta phải yên tâm rằng ty cảnh sát Westminster làm việc rất tốt, và ông rất hài lòng với những cảnh sát viên của ông đang thi hành nhiệm vụ hiện nay. So that's good to know. We of course want to have peace in the city, and we know that to keep crime low, it also helps the quality of life, and that in turn raises the value of our real estate, which people benefit in a relatively small city in Westminster. The real estate property value has gone up, and that's also because we have good schools, and the schools are safe. So there's some concern about safety in the schools, some very unique issues that you see in the national news and even locally. Can you speak to that? Do we have policing around schools and other public facilities where crowds may gather? Yes, definitely. First of all, one of the biggest things I made sure to implement, we don't have school resource officers assigned to each schools, but Joe, what we've done, every day I have requested, and my officers and my sergeants have adhered to it. Every day, an officer has to visit a school, meet with the principals of the middle schools and the high schools mostly, because if you look across the country, those are the age groups where mostly the issues. We still engage all the elementary schools too. In fact, myself, I visit them myself. I take one day out of the week to visit every school, to sit and meet with the principals, to talk. You want to stop right there? Go ahead, continue. And the other thing, after the Parkland and Santa Fe shootings, I made sure that my commanders, myself, and the sergeants, everybody, visit these schools. Now, after the end of the school year, the Westminster School District, we have met with a task force through the whole summer to make sure the language that we're speaking, training of active shooter training at all the schools, with the teachers, the unions, the nurses, the fire department. We all did all this training and collaborate in this task force, and we just the 28th, they met with 300-something parents and teachers to lay out the plan what we do. So last week, we visited every school. About 47 times we went to schools to ensure safety. Vâng, thưa quý vị, chúng tôi hỏi về những cái nhu cầu khá đặc biệt trong cái hiện tình hiện nay có nhiều quan tâm về những vấn đề bạo hành, bạo lực tại các nhà trường, kể cả dùng vũ khí, súng ống. Sau khi cái vụ việc ở Parkland và Santa Fe, quý vị thấy những nhà trường lúc đó cũng có những học sinh cầm súng tới trường và bắn những học sinh khác, thì thường nó ở trong cái lớp tuổi từ lớp 9 tới 12 high school đó. Nhưng mà các lớp nhỏ cũng cần có quan tâm, là chính cá nhân ông cảnh sát trưởng Ralph Ornelas đã đến từng các trường mỗi tuần, mỗi cái trường tiểu học cũng như trường trung học, thì mỗi ngày đều có cảnh sát vào đó và làm việc, nói chuyện với hiệu trưởng của từng trường để mà giữ gìn một cái mức độ an toàn nào đó cho các nhà trường, và nếu có việc gì cần phải báo cáo thì cũng có những cái kế hoạch, những chương trình được đưa ra tại các cái buổi họp chung với các phụ huynh cũng như các thầy cô giáo và các hiệu trưởng, với cảnh sát trên 300 người đã họp với nhau đưa ra những chính sách để đối phó với những cái nguy hiểm, rủi ro tại các nhà trường. Thì trong vài tuần qua đó, cảnh sát của ông và chính cá nhân ông đã đến các nhà trường trên dưới 47 lần. Thì quý vị hiểu rằng họ rất là quan tâm về vấn đề an ninh cho các nhà trường và các con em của chúng ta.
Thank you very much, because we have a lot of parents. We're very proud of our school, very proud of our students. They're doing very well. We've had the Board of Education president here a couple weeks ago mentioning how many awards and accolades we've had, and it's we can all go to sleep easy at night feeling that police are on their job and looking out for our schools. Beyond that, we also have a lot of activities in our community. One of the activities that you've probably been familiar with is there's protest. People gather peacefully, just demonstrating their political activities, and sometimes they have a permit, sometimes they don't. But certainly it's a unique need to Westminster. Mm-hmm. How do you feel about that? And do you have a policy that would ensure that those kind of peaceful activity are protected? Most definitely, they have the First Amendment right to protest. And I make sure my Sergeant Phong Pham and my Vietnamese officers engage those people who put the permit or don't, engage them before it actually takes place. We hear ahead of time. So what we do is I make sure that my sergeant, my Vietnamese speaking officers engage those leaders and coordinating that. Just let them know the rules and regulations and stuff. And I don't, they're gonna protest with a permit or not. But so far I've rolled out to it. I've seen it. It was very peaceful, well organized. And something, they all have a right. And I'd rather have them protesting in a peaceful manner, like I've seen along Bolsa near the Asian Garden Mall, and then doing some other nefarious activities. But it was very well organized. Even at the Goldstein Park, where there's the War Memorial, there was a protest there that was kind of just spontaneous. But it was fine. And we had officers there engaging everybody, just making sure we're there for them. And it was well received on both ends. So, without incident. Without incident. And that's what we hope for. That's impressive. That's what we want. We want the public to feel comfortable to do that and do it peacefully within the law. Cảm ơn quý vị theo dõi chương trình Vietface của chúng ta. Tôi là Đỗ Vinh, điều hợp chương trình. Hôm nay có ông cảnh sát trưởng của Westminster, Ralph Ornelas. Chúng tôi hỏi về những cái nhu cầu đặc biệt của Little Sài Gòn. Chúng ta biết rằng cộng đồng chúng ta có nhiều cái nhóm họp cũng như là những sinh hoạt chính trị cũng như những sinh hoạt công dân nói lên cái quyền tự do ngôn luận và sử dụng rất là tốt đẹp với những cái cuộc biểu tình là một điều mà ông cảnh sát trưởng hoàn toàn bảo vệ và gìn giữ những sinh hoạt này trong vòng an toàn. Khi gặp những cái đám đông biểu tình, dẫu họ có giấy phép hay không giấy phép, cảnh sát viên như là cảnh sát Phong Phạm là một trong những viên chức của chúng ta, Phương Phạm, thì ông cảnh sát trưởng đều cắt để những nhân sự để đến để kiểm duyệt và coi những cái sinh hoạt này để trong vòng an toàn thôi, chứ không có đá động gì tới. Và cũng từ trước đến giờ trong nhiệm kỳ của ông cũng chưa thấy có những cái vụ việc gì tắc trách hay là có cái gì sai quấy. Thành ra đó là một cái sinh hoạt trong cái tinh thần tự do ngôn luận, tự do phát biểu. Thì những cuộc biểu tình như là ở Phước Lộc Thọ hay các nơi đều được cảnh sát đến. Chính cá nhân ông cũng tới để xem xét là mọi việc an toàn cho các người trong tổ chức và nói chuyện với các người lãnh đạo những cái cuộc biểu tình đó để xem họ có những nhu cầu gì hay không. Thì điều này là một cái sinh hoạt khá đặc biệt đối với Little Sài Gòn và Westminster chúng ta. So that is one of the special needs that it really has some demand on the police department as far as staffing and resource to be able to police and to maintain order. Also, we have some other special needs that are of some concern with our businesses, with the homelessness and panhandling, aggressive or not. But we have to have some service calls, and some businesses have had to call the police to help with this situation. What's your feeling on that? Well, first of all, I want the citizens to feel comfortable calling us, especially if there's a individual disrupting their business, panhandling, and they should not be soliciting. And so for something, when the customers are either going in or coming out of the business or restaurants or whatever the business is, they should call us. I want the citizens and business owners to feel comfortable calling us because we're there to make sure that
they succeed in what they're doing. I also want the community to know that we have a homeless liaison officer that deals with a lot of the homelessness. We work with CityNet. The city has contracted with them to wraparound service. Not only if my officers stop one of these homeless people, but we can provide mental health, if they're veterans, if they need us to go to a home or some treatment, we're providing that. And so we do have the resources to do that. We're working diligently on that every time because a lot of influx, a lot of calls from the community. Vâng, thưa quý vị, chúng tôi hỏi về cái vấn đề vô gia cư, homelessness, và gần đây chúng ta thấy có nhiều người vô gia cư cũng như là những người ăn xin trên đường phố, và cái này cũng là một cái trở ngại cho một số những các nhà hàng, các cửa tiệm, các business của chúng ta, vì chúng ta phải có những cái cửa tiệm phải được mở rộng và không có bị cản trở, hay là khách hàng chúng ta không bị sách nhiễu, mà có khi những người họ xin tiền quá mạnh bạo đó thì cũng làm cho khách hàng khó chịu, hay là chủ phố, chủ tiệm. Và cũng có rất là nhiều cú gọi về với ty cảnh sát Westminster. Cảnh sát trưởng Ornelas có một viên chức chuyên môn, chuyên viên về homelessness để lo cho những vấn đề của người vô gia cư. Khi được gọi, họ sẽ gửi cảnh sát tới và xem xét thử tình trạng như thế nào, và có thể nếu cần thiết giúp đỡ được những người vô gia cư đó. Có khi họ cần nhà cửa, họ cần sự điều trị về vấn đề tâm thần, tâm lý, vân vân. Thì đó là những cái dịch vụ cảnh sát tới, và quý vị cứ việc gọi thẳng 911, nhưng mà có thể nói là non-emergency, là không phải là một cái việc khẩn cấp, thì cảnh sát vẫn đến, nhưng mà họ sẽ có thể cần thêm thời gian để đến và làm việc và giúp cho quý vị, những cái business hay là những tư nhân mà quý vị gặp phải những cái vấn đề không hay ở đường phố. So that's very, very common. You've received a lot of calls and have sent out officers to service those calls. Yes. We also have other unique needs that you've mentioned, mental health issues or domestic violence in the cases where there may be a language barrier. Your officers may not speak the same language. Can they get an interpreter on the phone? Can we send a Vietnamese speaking officer? How can we help service those kind of... Well, I thank you for saying that, because we do get a lot of help from the community to help us. It's a partnership on specifically either, a crime that occurs where in the Vietnamese community, where we need a lot of citizens that have come to our help when we request it. And I thank those citizens for helping us kind of facilitate and get down to the bottom line of the story to the translation. But we do have about 8, Vietnamese officers on the department, and majority do speak. We try to spread them out in shifts. This way, they're out there during the... There's always a bilingual officer on the beat, round the clock. You can always call somebody in too. They're available. If they're very sick. But you mentioned domestic violence. Do you want me to stop right here? No, keep going. I've noticed an increase, Joe, with domestic violence with the Vietnamese community. I am going to have my officers with Sharon Way from Intervention House put together a public service announcement to educate the Vietnamese community on the laws of domestic violence. I'm very sensitive to that because I want to make sure our total public is protected, and they understand that a cohabitating couple, if they commit a violence act, is going to be prosecuted. So we have an obligation, my department, to educate the public. And I thank you for this forum, for you, because this message is getting out there. And I don't want to see people losing their emotions and maybe to alcohol, drugs, and commit an act of violence that they're going to regret. Vâng, thưa quý vị, tôi hỏi ông cảnh sát trưởng Ornelas về những trường hợp mà cư dân chúng ta có nhu cầu gọi cảnh sát mà cần nói trong tiếng Việt, thì ông cảnh sát trưởng nói rằng trong những cảnh sát viên có tới 8 người, cảnh sát viên người Việt, gốc Việt nói được tiếng Việt, và trong 24 tiếng đồng hồ mỗi ngày đều có xoay tua để ít nhất là có 1 người hoặc là 2 người cảnh sát gốc Việt
làm việc suốt giờ để lúc nào quý vị gọi vào, vì cảnh sát cũng có người tiếp chuyện thông dịch trong tiếng Việt, hoặc là có cảnh sát nói được tiếng Việt đến tận hiện trường để làm việc với quý vị, thì đó là một cái điều mà ông rất là quan tâm, và lúc nào cũng cung cấp đầy đủ những dịch vụ thông ngôn, cũng như có cảnh sát nói tiếng Việt để đến làm việc với cư dân dễ thông cảm và không có những cái rào cản về ngôn ngữ hay là văn hóa. Tuy nhiên, một vấn đề mà ông rất là quan tâm là vấn đề bạo hành trong gia đình, domestic violence. Gần đây thấy như là có tăng, thì ông sẽ có một cái chương trình để đưa ra những cái tài liệu về luật lệ, luật pháp áp dụng trong những trường hợp bạo hành gia đình, được thông báo trên báo chí và trên truyền thông, radio, để quý cư dân của chúng ta hiểu thêm về những cái vấn đề bạo hành trong gia đình và tránh đi. Bởi vì nếu có bạo hành trong gia đình thì phải bị truy tố và sẽ là những cái tội ác, tội phạm mà nếu được thì chúng ta phải cố gắng tránh. Thì ông có một cái phương sách để đối phó và ngăn ngừa những cái vụ việc như vậy. Thì đó là một trong những cái chương trình mà ông đang thực hiện tại Westminster. And so those are very important. There are other issues that may require interdepartmental coordination or coordination with other cities and other chiefs. How do you go about coordinating? Well, you know, first of all, we have once a month the Orange County Chiefs of Police and Sheriffs meeting once a month. But also I have a great relationship with Garden Grove Chief Todd Elgin, Huntington Beach Chief Rob Handy, Fountain Valley Kevin Child. We share our resources. We communicate with each other about potential protests. We have to support each other just in case if it gets too large. We bring in our officers from different departments to help each other out. I'm very impressed with the collaboration of different chiefs of police and different agencies working together within Orange County. And I think it's been so far for my year and a half, I'm really happy with the partnership. Vâng, thưa quý vị, chúng tôi hỏi về những cái trường hợp mà đòi hỏi cái sự phối hợp giữa những ty cảnh sát của các thành phố và quận Cam. Thì hàng tháng các cảnh sát trưởng đều họp với nhau để chia sẻ những thông tin cũng như là đưa ra những cái chính sách để mà có thể hỗ trợ lẫn nhau. Và có khi là thành phố này cần sự giúp đỡ của thành phố khác, như các cảnh sát trưởng của thành phố khác như Garden Grove, Huntington Beach, Fountain Valley, những cái thành phố lân cận, thì ông thường xuyên làm việc với họ. Khi cần thiết là mượn những cảnh sát từ bên này qua bên kia, đó là một cái điều thường hằng. Also, another concern in our community is code enforcement. A lot of people, either because they're unaware of the city ordinances, or they don't get the required plans and permit as they should, and so they have issues not just at their houses but at their businesses. And so code enforcement is under the police department is also part of your function to police for the this against substandard practices. And how do you feel about there are some issues with code enforcement in the city, right? Well, I don't know if it's issues, but I think it's our obligation to educate the public on code enforcement issues. And I hope that if there is the public out there and you have a question, please call the city, the police department, and ask for code enforcement to provide you with the proper rules and regulations about how to go about it. You know, I want to be very clear. Code enforcement doesn't go out there and look, every day looking for business that are in violation. A lot of times it's complaints that are coming in, and we have to respond to it, just like a call for service for the police department for an officer to go out on a crime. But we have an obligation to make sure the people who are going to do construction or add an addition, that, and you know this better than I do, it's got to be in compliance of, with the city ordinances and the rules and regulations and stuff. So, I believe that if the community has a question, please call us ahead of time. Vâng, thưa quý vị, chúng tôi hỏi về những vấn đề code enforcement, là những cái vấn đề để bắt những cái code khi quý vị sửa chữa nhà cửa hay xây dựng mà không có giấy phép đồ, thì nó đặt cái trường hợp mà bị than phiền
có người khiếu nại, khiếu kiện, họ gọi, họ complain, thì đó là những cái trường hợp mà code enforcement xuống để mà coi xem thử là có những cái vi phạm gì, và có khi họ lại bắt phạt hoặc là bắt quý vị phải sửa chữa, đi lấy permit, vân vân. Thì nếu quý vị có thắc mắc gì về trong những công trình, tại công việc của làm business hoặc là ở nhà, nên gọi trước cho ty cảnh sát, hỏi code enforcement để họ cho mình biết là những cái luật lệ nào áp dụng, những cái code gì, cần những nhu cầu gì để quý vị làm đúng theo những cái thủ tục hành chánh và những cái luật lệ xây cất để không vi phạm những cái lỗi về code enforcement. Thông thường thì nếu không có người gọi complaint thì cảnh sát cũng như là code enforcement không có tự động đến mà coi và phạt. Họ chỉ đến khi có complaint. Thì quý vị hãy quan tâm điều này, và cần thiết cứ lên thẳng thành phố, ty cảnh sát cũng như City Hall và hỏi về những thông tin trước khi chúng ta có những cái công trình mà nó có thể ảnh hưởng tới cái code trong thành phố, có thể bị bắt lỗi và có thể bị phạt. Thì đó là điều ông cảnh sát trưởng căn dặn. We have about 5 minutes left and it's free time. Anything you'd like to speak to? Yes, I would, if you don't mind. First of all, once again, I'm truly proud to be your chief in the city of Westminster. And one of the things I've always believed in is community policing and partnership. And I need you, the Vietnamese community, to be partners with us to make this city a great city, which we already are, but to be able to be a voice for us. When you see crimes, please let us know. Don't hold back. Let us know. Secondly, Joe, if I may, we are starting today a community academy. Please get a hold of the department. I'm sorry I don't have the number, but we're starting. We have 23 people. We do have Vietnamese people involved in this. But we're going to have more classes in the near future. The benefit of that, Joe, is I want to educate the Vietnamese community about what we do, about every phase of us. You want to translate that? Yes, keep going. Okay. Please. Thirdly, I want you all, last year and this year so far, we had a few robberies at the Asian Mall. Sergeant Fong Pham and I last year, we spoke to a lot of the ladies. Please, try when you go shopping, put all your packages in the trunk. Please try not to wear so much gold necklaces because criminals are profiling you. Secondly, lock your doors in your cars. And thirdly, if you see a crime, you see something, say something. Lastly, traffic. Please, let's slow down driving. It's the main factor of, we had last year 9 fatalities of traffic, and most of it's involving speed. Let's care for each other in the community. Let's have that we look out for people crossing the street, because a lot of it's pedestrians get hit by cars. Everybody loves their family. Everybody loves our community. So please look out for each other. I need you to be a partner with me to make sure we make this city a great, safe city. Vâng, thưa quý vị, chúng tôi yêu cầu ông Ralph Ornelas, là cảnh sát trưởng mới của thành phố Westminster. Ông có đôi lời căn dặn với quý cư dân, đặc biệt là những người trong thành phố đang sinh hoạt hàng ngày. Thì đó là những đối tác của ty cảnh sát. Hãy xem cảnh sát là bạn của mình, và ty cảnh sát của ông sẽ có những cái lớp gọi là Community Academy để mà giáo dục và huấn luyện thêm về vấn đề cảnh sát, công lực, trách nhiệm và nhiệm vụ của họ, cũng như là vai trò của các cư dân chúng ta. Thì để là một đối tác tốt cho cảnh sát thì quý vị hãy báo cáo những cái tình trạng tội ác, tội phạm nào mà chúng ta thấy xảy ra hay đã xảy ra rồi. Và đặc biệt chúng ta cũng phải tự vệ trong những cái việc chúng ta đi đứng hàng ngày. Như là trong năm qua có rất là nhiều vụ cướp bóc tại Phước Lộc Thọ hay là những nơi business, thì đó là những nạn nhân đa phần là những phụ nữ. Và cảnh sát trưởng cũng căn dặn là quý vị đeo vàng hay là những đồ nữ trang cũng cẩn thận, vì các người phạm pháp đó họ rình rập theo dõi và họ sẽ cướp trên người hoặc là cướp tại xe quý vị. Nên là nhớ khóa xe, nhớ gìn giữ túi xách của mình đi
đi đứng cho nó quan tâm và cẩn thận, đặc biệt về vấn đề lái xe. Trong thành phố Westminster thì trong năm qua có 9 vụ tử vong, đa phần là những người đi bộ, những người bộ hành trên đường phố và những người lái xe vì chạy nhanh quá. Cho nên chúng ta phải tử tế và quan tâm hơn, cẩn thận và đi chậm chậm hơn. Đừng có chạy nhanh quá trong những đường phố của Westminster. Thì quý vị thấy thành phố cũng nhỏ và nhiều người đi bộ, thành ra nếu không cẩn thận có thể đụng vào những người bộ hành. Thành ra quý vị xin làm ơn lái xe chậm lại và lưu ý những người đi bộ trên đường phố, cũng như là cẩn thận về những túi xách và những đồ nữ trang để không bị cướp bóc. Those are very important. I've managed to actually translate almost all. I would say I probably left out very little, but your message is heard loud and clear. Cảm ơn. Cảm ơn. We thank you for coming to us, making the efforts, and we look forward to your long service. My pleasure. Vâng, một lần nữa chúng tôi cảm ơn ông cảnh sát trưởng Ralph Ornelas, một người rất là hữu nghị, rất là dễ thương, hiền lành và đạo đức. Chúng ta cũng cảm ơn Hội đồng thành phố Westminster, thị trưởng cũng như các nghị viên đã chọn một vị cảnh sát trưởng rất là đàng hoàng, tử tế và có tinh thần phục vụ, cũng như là quý mến cộng đồng chúng ta và người Việt chúng ta. Đó là ông cảnh sát trưởng Ralph Ornelas. Cảm ơn quý vị theo dõi chương trình Vietface của chúng ta. Tôi là Vinh. Xin hẹn lại trong chương trình tới. Before I wrap up, I also would like to thank the mayor and the city council for their very wise decision to choose you as our new chief. There was an interim period where we had an acting chief, and now we've settled on somebody who's hopefully will be long-lasting and of great service to our community. Thank you, Joe. Thank you once again. It's been a pleasure being with you. All right.